lâu. Đây, bộ lọc giác mình cũng đã giới thiệu video trước. Nó sẽ có những cái loại mở ốc lọc giác hoặc là cái loại cộng trừ, thậm chí mình sẽ mở được đùi xe máy. Đây, cái loại này mình nuôi cái loại đẻo nha, của loại của Made in China, chứ cái loại đây nó đây Made in China đây, và nó có cái loại size có loại hình ký tự để mình mở đây. 5 ngôi sao này, là 2 ly này, là 3 ly này, 2.6 ly này, và nó có size đây, nó để size này. Rồi đây mình sẽ mở một cái máy bay, mình sẽ giới thiệu cái máy bay mô hình, nó có những cái loại gì ở trong này, bộ phận nào, chi tiết nào, và nó có thêm một cái remote điều khiển của nó. Món này bỏ pin tiểu, cái pin tiểu của nó thì bỏ 8 viên, viên 1,5V. Đó, cái này cũng có đồ cũ để mình giới thiệu anh em thôi, mình chỉ và Lycom lắm, mà Lycom sau mình sẽ giới thiệu. Cái này mình sẽ mở ra mình xem nó có chi tiết gì đâu nè. Mở lấy cái cộng, cái đầu cộng nó rồi. Đi vào là mình sẽ mở cái máy bay mô hình này ra. Nó có 3 ngóc, 2 ngóc biên và một ngóc ở dưới thân máy. Để dưới đây đi. Cái loại này là nó có cái model đó đây, chưa giới thiệu mấy bạn qua cái model của nó. Cái model này P2 Cross. Loại này mình mua mới thì khoảng cỡ tầm 800 đến 1 triệu thôi. Còn con là con cũ một số anh em chơi thì mua cũ có 200-300 nghìn, mua trong bãi về mình sửa lại. Đây nó sẽ có những cái chi tiết sau đây, mình sẽ để lên đây. Đây là có một sợi dây nó sẽ liên kết từ trước, mấy cái đèn đây, đèn led để nó nhấp nháy khi mà nó bay thì ở ra led đây, 4 cái đèn led xanh đỏ tím vàng. Và cái thân bay thì mình sẽ thấy nó có 2 cái motor, pin lithium đây, pin là pin sạc, và 2 motor sẽ quay ngược chiều nhau để lục bổ tầng động lực. Và nó sẽ ra một cái motor đuôi, hoặc đuôi để nó bay tiến tới luôn. Có 2 cái motor cho cánh chính. Mình thấy dưới đây nó sẽ có cái bánh rang, nó có tỷ số truyền của nó, 3 bánh rang. Cái này là cái bo điều khiển trung tâm hoạt động của máy bay. Khi mà mình bật lên dày thì nó sáng, khi mà mình sẽ kéo cái remote xuống đây nó sáng đèn. Đây thì cái thằng này nó đăng cái chế độ chào bay để mình kéo lên. Mình thử không có pin, chưa có pin tiểu, mình sẽ sử pin 12V. Nói chung là cũng chưa có mua pin nó. Thử pin này đi. Pin này thì mình cao vô 12V. Làm sao mình giới thiệu sao đó, còn ví dụ như pin chơi thì mình có mua rồi. Chưa bật. Lúc này mình sẽ bật được cái tắt, lúc mà kéo cần xuống mình đẩy lên lại, và cái lúc cái đèn sáng chuẩn bị chờ, và nó có thể nó bay. Khi đó mình sẽ đẩy cái đây nó sẽ bay. Thì cái này thì nó sẽ có nút kéo cần khi mà bay lên cao, cứ mà đẩy cần tới là bay lên còn cao. Đây là trái cho phải, tiến tới tiến lùi. Và cái này nó sẽ cái nấm này nó sẽ cân bằng 2 cái cánh này chạy với tốc độ để cho cái máy bay nó được êm, cân bằng khí động lực. Và khi mà nếu mà như trường hợp cái trái như vậy là nó không có nhận được remote chưa sẵn sàng, thì cái lúc đó mình sẽ tắt đi, mình sẽ bật lại, mình sẽ liên kết cái nguồn pin sau đây. Mình liên kết cái nguồn pin như nãy thì nó sẽ ấy lại thôi. Cái này có cái pin sau, nếu mà mua thì có pin như nó ấy. Pin vô sao? Pin vô. Để về cái này lại.
mất thời gian.